Hello, welcome back to my channel. And today, as promised, I will make a list of verbs which are frequently used in a daily life. And let's go. The first, wake up. Thức dậy. Thức dậy. Thức dậy. Wash the face. Rửa mặt. Rửa mặt. Rửa mặt. Brush the teeth. Chải răng. Chải răng. Chải răng. And get dressed. Mặc quần áo. Mặc quần áo. Mặc quần áo. Leave home. Ra khỏi nhà. Ra khỏi nhà. Ra khỏi nhà. Drive. Lái xe. Lái xe. Lái xe. Go to work. Đi làm. Đi làm. Đi làm. And work. Làm việc. Làm việc. Làm việc. Read reports. Đọc báo cáo. Đọc báo cáo. Đọc báo cáo. Write emails. Viết thư. Viết thư. Viết thư. Have lunch. Ăn trưa. Ăn trưa. Ăn trưa. Take a rest. Nghỉ. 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 Continue to work. Tiếp tục làm việc. Tiếp tục làm việc. Tiếp tục làm việc. Leave work. Tan làm. Tan làm. Tan làm. Meet friends. Gặp bạn. Gặp bạn. Gặp bạn. Drink. Uống nước. Uống nước. Uống nước. Go home. Về nhà. Về nhà. Về nhà. Cook dinner. Nấu bữa tối. Nấu bữa tối. Nấu bữa tối. And have dinner. Ăn tối. Ăn tối. Ăn tối. Eat fruits. Ăn hoa quả. Ăn hoa quả. Ăn hoa quả. Shower. Tắm. Tắm. Tắm.
What TV? Same TV. Same TV. Same TV. Listen to the radio. Nghe đài. Nghe đài. Nghe đài. Play piano. Đánh đàn. Đánh đàn. Đánh đàn. Edit videos. That cannot be omitted from my list. Chỉnh sửa video. Chỉnh sửa video. Chỉnh sửa video. And of course, sleep. Ngủ. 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 And that's all the verb for today, and I hope you have more verbs to talk to. If you don't know some words, some verbs in Vietnamese, so just comment below, then I will reply. Thank you for today, thank you for your watching, and I hope to see you soon in my next video. Bye bye.